Tủ lạnh cho bao nhiêu anh em mình không nghĩ lấy lại nữa. Tủ lạnh chưa? Đấy tủ lạnh á. Cái này tầm 3 triệu. Anh em mình Đấy phải nhà súng. Vườn căng. Sao vậy anh? đâu thấy tủ đá mà. Má đây. Tủ đấy đấy ạ. Tủ kia tủ đá, tủ kia tủ kia tủ đấy tủ đá này. Tủ nằm ngang là tủ nghiêng. Tủ má lấy đây. Tủ đá tủ màu trắng này. Đây là tủ lạnh thì 13 triệu. Ở đây tủ lạnh đứng 13 triệu. Cái tủ Xì quay là 8 triệu, à 5 triệu. 5 triệu rồi, tất cả em ở đây chia nhau. người anh đi tắm à? Đâu đây rồi? Thằng mua này dùng này về nhà mình dùng mình. Đây em. Nhà mình lên đây. Mày mù à? Tao đang bay. Dạ. Để mình chịu nợ cho ông luôn, mình mang cái này mình ra mà mình không dùng được. Mình mang thử mình lên. Cái chủ chia tay rồi này. Đây là quay như mình sắm cho nhà mình luôn. Nhưng mà cái tủ đấy thì coi như mình sắm cho nhà mình luôn. anh em giao lôn máy tính thì tôi quay lúc download đi Sơn giao đi muốn quay cái Máy tính này bắt nào? Dây dọ đâu? dây dọ cầm hết sang đây rồi thì Dây dọ đâu? Dây dọ đâu hết nhỉ? Dây dọ Ở đây thì hỏi nhà chủ anh không mua tủ đá không? Lắp keo máy tính. dây dọ các thứ đâu? Lắp ở nhỉ? Mắt lên lại. không được đây không được quay hộ đây anh lắp cho đây quay đi Đấy thì cái này đóng rồi. Ông ví mình không có để. lại tự nhiên chọc nó đúng rồi chìm chọc lại luôn Anh cứ thế nào? tự nhiên rõ ràng đang đứng Anh bú à? không biết rõ ràng là đang đứng tiên này cứ chồng chẳng như này Đi ba em đấy. Đi còn trình đấy. đây là Em chồng sẽ nhỉ gọi con Mi Kẹo xuống đây. rồi đừng gọi con đấy nữa anh giờ Anh có tin em gọi con Mi Kẹo xuống đây không? giờ anh ám ảnh nó lắm Hả? Anh ám ảnh cái gì? Ám ảnh này đi. Bây giờ anh phải đi đẩy đít em trai anh à? Hả? giờ thôi rồi Anh có bản lĩnh anh ra anh đẩy đít người yêu anh Huy đi. Cái gì? À nhầm, em quên. Anh em nói lại một nữa là bây giờ anh có bản lĩnh anh ra đẩy đít người yêu anh Huy đi. Cái gì em? Huy. Anh đây nào anh giả vờ ấy. Hỏi anh không nghe thấy là anh giả vờ. Anh nghe gì đâu em? Nghĩ rằng mai cái nào bảo là anh có bản lĩnh thì ra thử đi đua. Rồi đi thì ra đi. Nhưng người yêu đi đi. Đấy là em phải nói đây là anh Sơn phải nói. Lai Nó tuẹt gì? Sơn này anh nói câu rồi tí lại lên nhận status đấy chúng mày cứ cẩn thận đấy đấy thấy chưa sợ không Nghe đùa đấy con là cái tình không quần nó tụt anh ạ. Mẹ Vãi. bỏ hết hàng họ ra rồi. vậy Như vậy em nói thật anh Vân Anh lại. Hình như anh ấy cũng có một cái video gì ở anh quay phải không? À đúng rồi. Không em không có. như thế nào anh sợ cái phốt của anh nó tung lên. Còn mày quay à? Ý là video đấy của anh là mày quay à? Vâng. Thì đúng rồi. Anh bây giờ anh thế nào với anh tính chuyện như thế nào? Em cóบอกcái gì nữa đâu. Trước để một đống nó bao nhiêu này? Chắc hết vali rồi. Thế thì hỏi nó bao nhiêu đâu, cứ em bỏ đâu. Anh ấy Thì anh nói cũng làm sao anh nghe được. này giờ hắn này nói ba lô rồi đi thì anh đẩy rồi. Em bảo là đây, rồi anh bảo là hôm qua. Hỏi là cái hôm kia là rộng hơn. Nó cạn rồi. Thì cắt lên. Cái này nó lắp dễ mà. Ôi giời em ơi, nhắm mắt em ạ. Đâu cái này dễ mà. Nhắm mắt rồi em biết mà. Nhắm mắt. Đâu cái dây Đâu, cái dây nào? Tôi nói cho tôi xem. Quá từ. Các nguồn sẽ đã cầm về đâu? Không cầm về cứ đòi phải các nguồn đâu. Ba cây miễn phím bản tính này là cái Có cái gì đâu. Chờ để ta ra một cửa hàng lậu. Ô, thì lại sắp có cảnh sát Việt Nam thế này. Miễn phím Việt Nam à? đây là hoàn thành xong cái máy tính và lắp ráp xong
đều tất cả anh em. Hiểu. Giờ anh đang dùng cái kia xong anh kéo cái này nữa.